Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi giật mình tỉnh dậy từ giấc mơ. Tôi nhìn xung quanh. Rất lâu vẫn không có cách nào tin được tất cả ở thực tại. Tôi cầm điện thoại lên xem. Là ngày thứ 25 tôi tái sinh, chỉ còn 5 ngày nữa là đến tận thế. Phải, tôi đã chớt một lần. Chớt vì lòng thương người ngơ ngốc của mình. Khi ngày tận thế cực lạnh đến, là một cô gái thích ở nhà, tôi dựa vào thức ăn và nước dự trữ hàng ngày mà có thể sống sót. Nhưng nhìn thấy hàng xóm đói và lạnh, lòng thương người của tôi trỗi dậy, tôi ngơ ngốc mở cửa. Cơn ác mộng của tôi bắt đầu. Khi hết sạch thức ăn, những người hàng xóm xấu xa nhìn tôi. Có lẽ do tôi chớt trong uất hận, nên ông trời đã cho tôi quay lại 2 tháng trước. Lúc này, còn cách tận thế cực lạnh 1 tháng nữa. Tôi nén lại cơn hận thù, tỏ ra bình thường trước mặt hàng xóm. Tôi phải trả thù, nhưng trước tiên, tôi phải nghĩ cách thoát khỏi cái lạnh chớt người này. Bố mẹ tôi mất sớm. Tôi lớn lên cùng ông ngoại. Năm trước khi ông tôi mất, ông đã để lại cho tôi một khoản tiền. Tôi đã lấy hết số tiền này ra, trực tiếp đi tìm bên trung gian để họ giúp tôi tìm một căn hộ trên tầng cao nhất. Đáp ứng các điều kiện sau, phải là tầng trên cùng, nước và điện ổn định. Bởi vì tôi thích sạch sẽ, nên càng ít người ở trong khu càng tốt. Vừa hay, trong tay anh trai môi giới cũng có một căn như vậy. Đối diện khu phố các cô vừa hay cũng có một căn, là nhà mới vừa giao tháng trước. Tầng 30, còn là căn hộ thông tầng, chủ nhà mua để đầu tư. Tôi chỉ vào nhìn một cái, liền trả luôn một lần 2 năm tiền thuê nhà. Hợp đồng đã ký, tôi đến công ty sửa nhà. Sau một cuộc trò chuyện đơn giản, bên kia đại khái đã biết mục đích của tôi. Nhưng khi tôi nói yêu cầu chi tiết của tôi về việc cải tạo biệt thự, bên kia liền sửng sốt. Xin hãy giúp tôi thay hết tất cả cửa sổ, đổi thành cửa sổ 4 lắp kính, đổi sân thượng và cửa ra vào thành cửa chống nổ, làm tường dày hơn. Tất cả đều được trang bị lắp cách nhiệt. Sau khi nghe nhu cầu của tôi, vị giám đốc khách hàng vốn còn tươi cười kia liền trực tiếp đóng băng biểu cảm. 3 giây sau mới bình tĩnh lại. Cô Lý, số lượng cải tạo này của cô hơi lớn. Hơn nữa cô cũng yêu cầu phải hoàn thành trong vòng 5 ngày. Tôi em là hơi khó. 30 tỷ, khó khăn gì anh tự tìm cách khắc phục. Đây không phải là vấn đề tiền bạc, khối lượng công việc này thực sự hơi lớn. Tôi muốn đảm bảo chất lượng. 60 tỷ, có thể cho chúng tôi thêm 3 ngày nữa không? 5 ngày nguyên vật liệu có hơi khó. 90 tỷ, không làm được, tôi tìm người khác. Được, cô Lý, tôi hứa sẽ hoàn thành trong vòng 5 ngày. Cuối cùng chúng tôi vui vẻ ký hợp đồng xây dựng. Tôi đã đặt cọc 30 tỷ. Sự đơn giản cho căn nhà này nhưng lại không hề đơn giản. Lúc thi công, công nhân tò mò hỏi tôi, cô đang chuẩn bị làm gì thế? Chú à, tôi chuẩn bị livestream, sợ tiếng ồn quá lớn, làm phiền người dân. Nghe tôi nói vậy, công nhân cũng không hỏi nữa, còn khen những phẩm chất tốt ở tôi. Tôi cũng lắp đặt lò sưởi để nấu ăn và sưởi ấm. Sau khi làm tất cả những điều này, tôi đã mua rất nhiều than trên mạng. Than rất dễ mua, giá chưa đắt. Tôi cũng mua bột gạo, ngũ cốc và dầu, các loại đồ dùng hàng ngày, các loại thức ăn nhanh. Tất cả mọi thứ liên tiếp được chuyển đến nhà. Vì lúc hàng mới giao, trong khu phố không có nhiều người, nên tôi đã đổ đầy cả tầng trên và tầng dưới, một cách thần không biết, quỷ không hay. Mấy thứ này đủ để tôi sống trong nhà 2 năm. Tôi không biết nó sẽ kéo dài bao lâu. Vì vậy, tích trữ càng nhiều càng tốt. Dù sao nếu dùng không hết, tôi vẫn có thể bán lại. Sau khi làm xong việc này, còn 1 tuần nữa là tận thế cực lạnh đến. Tôi trở về khu phố cũ, mất thêm 2 ngày nữa, chuyển hết những thứ quan trọng trong căn phòng đó. Đến căn hộ mới này, nhìn đầy đủ vật tư, trong lòng tôi tràn đầy cảm giác an toàn, nghĩ rằng kiếp này tôi nhất định sẽ sống tốt. Chỉ còn 5 ngày nữa, những người hàng xóm tốt của tôi, những ngày tốt đẹp của các người sắp kết thúc rồi. Các người yên tâm, những gì kiếp trước các người tặng cho tôi, giờ tôi sẽ trả lại cho các người gấp trăm lần. Trời vừa sáng, đã mang lại cảm giác rất lạnh rồi. Mọi người ra ngoài đã phải mặc áo len và áo khoác rồi. Nhiều người thắc mắc tại sao nhiệt độ thay đổi nhanh như vậy. Tôi cầm điện thoại lên và đặt đồ ăn cho mình. Sau đó chậm rãi đứng dậy rửa mặt, để tiện cho kế hoạch trả thù tiếp theo của tôi. Mấy ngày nay tôi vẫn sống ở đây. Một lúc sau bữa sáng được giao đến, tôi từ từ ăn xong. Vừa ra khỏi cửa, tôi gõ cửa nhà đối diện trước. Nhà này là một cặp vợ chồng, nhưng người này rất ghê tởm. Người phụ nữ đi làm, tôi hiếm khi gặp cô ấy. Người đàn ông nhàn rỗi. Mỗi lần thấy tôi, lại nhìn chằm chằm vào tôi với ánh mắt dâm tà. Điều đáng ghét hơn là anh ta lại đến gõ cửa nhà tôi, hỏi tôi bao nhiêu tiền một đêm. Tôi tức giận gọi cảnh sát.
và thông báo cho quản lý tòa nhà và vợ anh ta. Tôi nghĩ vợ anh ta sẽ ngăn cản chồng mình. Nhưng không ngờ vợ anh ta lại mắng tôi. Nói tôi quyến rũ chồng cô ta, nhưng sự can thiệp của cảnh sát cũng khiến anh ta có chút kiềm chế. Nhiều nhất là đi vòng quanh cửa nhà tôi. Những chuyện ghê tởm đó lại không dám làm nữa. Cho đến khi nhiệt độ thấp bùng phát, tôi nhớ rõ. Anh ta là người đầu tiên cầm dao đi về phía tôi hôm đó. Được lắm, vậy thì tôi sẽ trả lại anh theo cách của anh. Cửa mở ra, là một bà già. Mẹ của người đàn ông đó. Bà già này mới chuyển đến đây không lâu. Sở thích lớn nhất là lợi dụng. Đi ra ngoài không kiếm được gì thì trong lòng không thoải mái. Thảm sàn trước cửa nhà tôi đều bị bà ta trộm hết. Bà già tức giận hỏi tôi. Làm cái gì thế? Tôi cười hì hì. Dì ơi, hôm nay siêu thị đối diện khu phố có hoạt động. Tất cả giảm giá 20%. Dì xem, 2 ngày nay hơi lạnh rồi. Dự là mọi thứ sẽ tăng giá ngay. Đó là lý do tôi đến đây để nói với dì một tiếng. Thật à? Bà già lập tức phấn chấn tinh thần. Tôi gật đầu. Dì mau đi đi. Rất nhiều người đang tranh cướp đó. Tôi còn bảo bà ta đừng nói với ai. Nếu không sẽ có nhiều người đi hơn. Những thứ như rẻ như trứng thì không đến lượt bà ta mua nữa. Kiếp trước, siêu thị đó giảm giá vào ngày thành viên hàng năm. Vì không truyền thông mạnh, nên người trong khu phố không biết nhiều. Tôi vừa kịp đến, nên mua rất nhiều đồ. Tôi biết bà già đó sẽ đến. Quả nhiên không lâu sau tôi đã thấy bà ta đi ra ngoài. Đi đi, mua thêm nhiều chút. Nếu không làm sao có thể đủ cho người trong căn hộ ăn chứ. Hai hình bóng đáng ghét hiện lên trong đầu tôi. Tôi nhanh chóng đi xuống dưới tầng. Lần này tôi đến nhà một đôi nữ sinh. Vì kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của họ, cuối cùng tôi cũng biết được trà xanh giả tạo là gì. Trước khi tận thế cực lạnh đến, vì tuổi cũng ngang ngang nhau, họ đã từng nói chuyện với tôi rất tốt. Mà ngày này của kiếp trước, cũng là hai người đến bảo tôi cùng đi siêu thị. Bởi vì siêu thị giảm giá, cũng bởi vì tôi có thói quen tích trữ hàng, nên hôm đó tôi mua rất nhiều đồ. Một tuần sau cơn bão tuyết, nhiều người trong nhà không còn đồ ăn. Nhưng họ lại nhắn trong nhóm các chủ hộ rằng nhà tôi có rất nhiều vật tư. Họ còn giả vờ hỏi tôi, có thể chia sẻ với hàng xóm không? Lúc đó tôi đúng là một con ngốc. Hoàn toàn không nhận ra họ dùng đạo đức để lợi dụng tôi. Tôi không nhận ra trong thời tiết khắc nghiệt như vậy, vật tư quan trọng như thế nào. Tôi ngây thơ vui vẻ đồng ý. Nhưng ngay sau khi tôi mở cửa và đóng góp tiền dự trữ của mình, lại là hai người dùng giọng điệu vô tội, nhắc mọi người là tôi còn dự trữ, kích động mọi người lục soát nhà tôi. Thậm chí cuối cùng mọi người đều hướng ánh mắt đói khát về phía tôi. Cũng là do lời nhắc nhở của họ. Cho nên lần này tôi sẽ không tha cho họ. Thiến Thiến, là cô à? Cửa mở, là Đường Đóa giả tạo. Thiến Thiến, mấy ngày nay cô làm gì thế? Cũng không thấy cô đâu. Trà xanh Mạc Xuyến nhẹ nhàng nói, phía sau. Không phải nói là muốn đi ăn lẩu sao? Hôm nay là chủ nhật, họ đều ở nhà. Tôi nắm chặt tay, cố gắng kiềm chế ý nghĩ muốn tát cái miệng to của Tôi cố nén cơn giận, mỉm cười với họ. Xin lỗi nhé, tạm thời tôi không ăn lẩu được. Tôi hết tiền rồi. Nhưng mấy ngày nay tôi đã làm một dự án. Tuần sau sẽ được thanh toán tiền. Đến lúc đó tôi mời các cô ăn buffet hải sản. Giây tiếp theo, họ vui vẻ cười. Thật sao? Quen nhau hơn 1 năm nay, họ chỉ mời tôi ăn một miếng dưa hấu, một cốc trà sữa, mỗi lần còn lại đều là tôi trả tiền. Lý do là người có năng lực làm việc nhiều hơn. Họ tự hào về tôi, mà tôi lại là một kẻ rất ngốc. Lần nào cũng trả tiền cho họ vô ích. Cuộc sống đã khiến thói quen của họ thành thế này. Siêu thị có hoạt động, các cô đi siêu thị không? Bọn họ vui vẻ đồng ý. Sau khi đến siêu thị, tất cả những gì họ mua đều là đồ dùng hàng ngày. Và tất cả những gì tôi mua đều là đồ ăn thức uống. Thực tế, đồ dùng trong căn hộ thông tầng đã đủ rồi. Mua những thứ này chỉ là để trả thù thôi. Tôi tính toán thời gian cùng họ về. Vừa vào khu phố thì gặp một nhóm hàng xóm. Tôi chủ động chào hỏi mọi người, và cố ý hay vô ý để họ nhìn thấy những gì chúng tôi đã mua, có kinh nghiệm kiếp trước. Tôi biết họ sẽ từ đây ra. Khi đợi thang máy xuống, có thể vào nhà các cô nói chuyện không? Dù sao cũng mua nhiều đồ ăn như vậy, vừa hay có thể làm đồ ăn nhẹ để trò chuyện. Được chứ, hoan nghênh cô đến chơi, có của miễn phí. Họ không đồng ý mới lạ, nhưng ngay khi họ mở cửa, hàng xóm cũng tình cờ ra ngoài. Giây tiếp theo, tôi nhiệt tình lấy một hộp sô-cô-la, đưa cho đứa trẻ nhà đối diện. Tôi biết gia đình này thích nói chuyện phiếm, nên tôi cố ý. Mẹ đứa trẻ có được đồ của tôi. Tất nhiên rất khách sáo. Đi siêu thị à? Cô mua nhiều thứ thế? Vâng, hôm nay siêu thị có hoạt động, nên tôi mua thêm chút đồ. Cái này là của họ. Vừa rồi, tôi cố tình giúp họ xách một cái túi rất nhỏ, nên Đường Đóa và Mạc Xuyến tưởng tôi đang nói về cái túi nhỏ đó. Nhưng trong mắt người mẹ đó,
Cô ta sẽ chỉ nghĩ rằng tôi đang nói đến tất cả. Điều tôi muốn là kết quả này. Sau khi vào nhà, tôi không ngần ngại lấy đồ ăn nhẹ ra, cho họ ăn uống. Đã đến giờ ăn trưa rồi. Tôi đột nhiên cau mày, tôi có chút việc gấp. Phải nhanh ra ngoài một chuyến, đồ cứ để ở nhà các cô trước. Tôi sẽ quay lại lấy sau. Được, không vấn đề gì. Chúng tôi luôn ở nhà, tất nhiên họ sẽ không từ chối. Bởi vì như vậy, họ có thể tiếp tục ăn đồ của tôi. Dù sao thì tôi cũng không bao giờ quan tâm. Sau khi ra ngoài, tôi đi thẳng đến cửa hàng bán thiết bị camera, mua một số camera HD và pin mặt trời. Đơn giản, dễ lắp đặt. Tôi quay lại căn thông tầng trước, cài đặt camera riêng biệt ở cửa. Sân thượng. Tòa nhà này gần đường. Camera trên sân thượng, có thể nhìn thấy đường và cửa khu phố đó. Nói ra, tôi thực sự thích cái sân thượng này. Ở độ cao tầng 30, lại được tôi rào tre nhân tạo xung quanh. Có làm gì bên trong cũng không sợ người khác nhìn thấy. Sau khi trời tối, tôi trở về khu phố đó, gõ cửa nhà Đường Đoá và Mạc Xuyến. Lấy đồ của tôi đi. Tôi cũng không đi thang máy, mà đi từng bước trên cầu thang bộ đến tầng nhà tôi. Nhưng leo 3 tầng cầu thang cũng không mệt. Đặt đồ vào nhà, tôi lại nhanh chóng đi xuống cầu thang, đi thang máy về. Làm như vậy chỉ là để camera giám sát trong thang máy. Quay lại được tôi trở về tay không. Đã hơn 9 giờ tối rồi. Mọi nhà đều đóng cửa, ngoại trừ camera trong thang máy. Không ai nhìn thấy tôi. Sau khi về đến nhà, tôi đã kiểm tra đồ đạc. Quả nhiên bị bọn họ ăn không ít. Ăn đi, ăn đi. Cơm đoạn đầu luôn phải ăn ngon hơn chút. Buổi chiều, tôi đã ngủ một giấc trong căn thông tầng rồi, nên lúc này tôi cũng không buồn ngủ. Mở hộp khoai tây, tôi tìm một bộ phim vừa ăn vừa xem. Chờ thời gian qua 12 giờ, tôi cầm camera giám sát ra ngoài. Camera và pin năng lượng mặt trời đã được tôi kết nối xong từ sớm rồi. Nơi lắp đặt camera tôi cũng đã xem từ lâu rồi. Một cái trước cửa nhà tôi, một cái trước cửa nhà Trà Xanh và Ả Giả Tạo. Còn một cái nữa được lắp đặt ở hành lang tầng 6. Tôi nhớ rất rõ. Lúc trước người đàn ông ở phía đông tầng 6 này làm sao đè được tôi xuống đất, để người khác cướp thức ăn của tôi. Tất cả đều là camera lộ kim HD. Vị trí lại ẩn, không nhìn kỹ thì không thể phát hiện được. Nguồn điện ngoài pin mặt trời cũng được kết nối với dây điện của đèn hành lang. Thêm cục pin mặt trời này còn có thể sạc điện, chỉ cần là có điện là có thể sạc. Cũng có thêm một lớp bảo hiểm. Tôi nhớ rất rõ, kiếp trước sau khi nhiệt độ thấp đến sẽ mất điện, nhưng nó không dừng lại, cứ thỉnh thoảng lại đến. Sau khi làm xong việc này, tôi về nhà tắm rồi ngủ. Ngày hôm sau khi thức dậy, đã hơn 2 giờ chiều rồi. Thời tiết ngày càng lạnh. Tôi nhìn điện thoại, nhiệt độ đã giảm xuống âm 6 độ. Mọi người ra ngoài đã mặc áo len cotton rồi. Trong nhóm chat, trang cá nhân, mạng xã hội, tất cả đều đang than khóc vì lạnh. Sao thời tiết năm nay có thể kỳ lạ như vậy? Có người nói đùa, không phải tận thế đến rồi chứ. Cũng có người cảm thấy môi trường trái đất hiện nay quá tệ. Hesi, con người làm quá rồi. Có người trêu chọc, có người than thở, nhưng không ai nhận ra tận thế cực lạnh đã bắt đầu rồi. Tận thế cực lạnh sắp đến, nhưng tôi lại không sợ chút nào. Lòng thương người bùng nổ. Tôi tham gia nhóm khu dân cư, thay đổi những ngày tháng hướng nội của tôi, đi chơi với những người mẹ. Sự nhiệt tình và hào phóng của tôi gây ấn tượng với rất nhiều người trong khu dân cư. Ngày lễ Quốc khánh đến như đã hẹn, nhiều người đã lên kế hoạch đi du lịch hoặc về quê. Nhưng ở một nơi, dịch bệnh bùng phát, chính phủ kêu gọi người dân không ra ngoài. Thế là mọi người đều phải hủy bỏ kế hoạch ra ngoài. Phòng chống dịch bệnh là ưu tiên hàng đầu. Người lớn phải đi làm, trẻ em phải đi học. Nếu ra ngoài mà không về được thì xong luôn. Cho nên khu phố trở thành nơi tụ tập của mọi người. Nhìn những đứa trẻ ngây thơ, trái tim đã đóng băng của tôi lại từ từ tan chảy. Trẻ con vô tội. Do dự một hồi, tôi vẫn ngầm nói cho những bà mẹ đó, dịch bệnh sẽ còn tiếp diễn, mọi người cứ tích trữ đồ dùng sinh hoạt và thức ăn đi. Phải đó, thực sự phải tích trữ một chút để đề phòng. Một số người trong số họ đã nghe, nhưng cũng có một số không nghe. Không tích trữ nữa, không tích trữ nữa. Trước đây tích trữ quá nhiều rồi, cuối cùng phát hiện ra không có tác dụng gì cả. Thật lãng phí. Tôi rất bất lực. Cho đến khi đêm khuya yên tĩnh, tôi chuẩn bị chuyển đồ trong nhà bên này sang căn nhà mới. Lúc này nhiệt độ đã xuống dưới 0 độ. Mọi người đã ngủ rồi. Ngay cả nhân viên bảo vệ cổng khu phố cũng ở trong phòng không ra ngoài. Trước khi đi, tôi lại lên tầng lần nữa, nhét một lá thư dưới cửa nhà cặp vợ chồng trẻ đó. Trong thư, tôi nghiêm túc nói cho họ biết, đây không phải trò đùa, cũng chắc chắn không phải chuyện bắn tiếng đe dọa. Ngày mai nhất định phải đi dự trữ vật tư. Dù sao kiếp trước,
Họ cũng là những người duy nhất không làm hại tôi. Chị gái tốt bụng đó còn cố gắng giúp tôi cầu xin lòng thương xót. Chỉ là giây tiếp theo, chị ấy đã bị chồng kéo về. Tôi không trách chồng chị ấy. Đối mặt với một đám người không bằng cầm thú, anh ấy chỉ muốn sống sót cùng vợ. Đáng tiếc, hình như họ không tin tôi. 3 ngày trước tôi đã gửi thư rồi. Họ vẫn không có động tĩnh gì cả. Ngày mai sẽ là cơ hội cuối cùng của họ. Nhiệt độ xuống tới âm 50 độ. Một trận bão tuyết bắt đầu ập đến, gió hú và thảm họa bắt đầu. Trở về căn thông tầng lúc 2 giờ sáng. Tôi nằm trên giường, nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Cũng không biết đã ngủ bao lâu. Bỗng nhiên có tiếng gõ cửa dữ dội. Tôi giật mình tỉnh dậy. Trong lòng đầy nghi ngờ. Tôi chuyển đến đây không ai biết. Việc sửa nhà đã kết thúc. Quản lý cũng sẽ không đến nhà. Vậy là ai chứ? Tôi cầm điện thoại lên kiểm tra camera giám sát. Giây tiếp theo, tôi liền hít một hơi lạnh. Là Đường đó. May mà tôi không mở cửa. Không thì toang rồi. May mà não nhảy số nhanh. Tôi có lộ sơ hở gì trước mặt cô ta chưa? Nhưng câu trả lời là không, đây là nơi cứu mạng tôi. Tôi đã rất thận trọng từ đầu đến cuối. Cho dù là với môi giới hay với công nhân sửa nhà, tôi cũng đưa ra lý do chính đáng. Lúc chuyển đồ, ra ra vào cũng không có mấy người nhìn thấy. Nhưng nếu tôi không lộ sơ hở, sao Đường đó lại tìm đến đây? Nhưng tôi đã biết câu trả lời rồi. Ngoài điểm mù camera có một nhân viên bảo vệ đi đến. Ngôi nhà này mới được cải tạo cách đây vài ngày. Chắc chắn chưa làm xong đâu. Có vẻ như hôm nay không làm việc. 2 ngày nữa cô lại quay lại nhé. Đường đó bất đắc dĩ bỏ đi. Tôi tạm thời cảm thấy nhẹ nhõm, nhưng trong lòng vẫn nghi ngờ. Nhưng suy nghĩ rất lâu, tôi quyết định giả vờ như không biết gì cả. Dù sao sau hôm nay, cô ta muốn cũng không đến được. Bảo Tuyết đến. Ngày này qua ngày khác, cô ta muốn tới, trừ khi bay tới đây. Tôi liền yên tâm trở lại. Nhìn cô ta và bảo vệ, một người đi trước, một người đi sau ra cổng. Đột nhiên tôi cảm thấy đói. Tôi nhanh chóng vào bếp. 10 phút sau, tôi ngồi vào bàn ăn. Lúc này đã gần 1 giờ chiều rồi. Tôi đã ngủ rất lâu. Tôi lướt điện thoại. Có rất nhiều bà mẹ tìm tôi đi chơi. Tôi bỏ qua không trả lời, nhưng tôi lại dừng lại ở nhóm 3 người. Trong đó có tôi, Đường Đoá và Mạc Xuyến. Đọc kỹ cuộc trò chuyện của họ, cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao Đường Đoá lại đến. Không phải cô ta đến tìm tôi, mà là cô ta muốn mua nhà, muốn đến xem loại phòng. Không thể không nói, làm kẻ giả tạo cũng cần vốn. Ví dụ như xinh đẹp, khuôn mặt baby đó của Đường Đó. Trắng trắng mềm mềm, tôi thấy đáng thương, khiến người ta rất dễ mùi lòng. Tôi là con gái mà nhìn còn thích. Huống hồ là con trai, nghe nói gần đây cô ta quen một người giàu có. Cũng không biết làm thế nào để lừa người ta. Người giàu có đó đã đồng ý mua nhà cho cô ta. Đường Đó rất tham lam, hiếm khi lừa được một con mồi lớn. Tất nhiên cô ta sẽ muốn mua một căn lớn, nhưng nếu đòi một căn biệt thự lớn, sẽ khiến người ta nghĩ rằng cô ta hãm. Nên cô ta lừa người giàu có kia, nói là mua một phòng thông tầng có sân hiên. Mùa hè có thể cùng anh ta ngắm sao trên sân. Người giàu có nghe rất thú vị, liền sẵn lòng đồng ý. Nhưng căn thông tầng có sân hiên không dễ tìm, cô ta xem tới xem lui đều không hài lòng. Cuối cùng vừa vặn khu phố bên này lại có căn thông tầng của tôi đang rao bán, nhưng chủ nhà lại ra ngoài rồi. Môi giới nghĩ đến việc đưa cô ta đến nhà tôi trước để xem phòng. Trùng hợp là tôi cũng thuê nhà của họ. Hôm qua bên môi giới đã đưa cô ta đến đây một lần rồi, chỉ là tôi không có ở đây, cho nên hôm nay Đường Đoá đến một mình. Lúc này tôi mới yên tâm. Đến chiều, nhiệt độ giảm dần. Qua rèm cửa, tôi thấy cặp vợ chồng tầng trên nhà tôi lái xe rời đi từ cổng khu phố. Lẽ nào là đi mua vật tư? Tôi nghĩ. Rồi lấy điện thoại ra, gửi tin nhắn cho người vợ đó. Chị Quyên, em vừa thấy anh chị lên xe. Anh chị ra ngoài chơi à? Giây tiếp theo, không, anh chị về nhà mẹ chị. Ôi, có biến rồi. Mấy ngày này kết trước, bọn họ ngày nào cũng ở nhà. Chị Quyên nấu cơm ngon. Mỗi ngày tôi đều có thể ngửi thấy hương thức ăn từ nhà chị ấy. Nhưng tôi cũng sẽ không hỏi gì cả, chỉ có thể gửi một câu: vậy chúc chị Quốc Khánh vui vẻ nhé. Nhưng ai biết, giây tiếp theo, Phàm Phàm ca, em có muốn đi dự trữ một ít thức ăn không? Tôi giật mình. Xảy ra chuyện gì rồi sao? 3 phút sau, chị Quyên mới nói cho tôi biết có người nhắc nhở chị là sắp hạ nhiệt rồi. Lúc đó sẽ không tiện ra ngoài, bảo chị tích trữ thêm đồ. Tốt quá rồi. Cuối cùng chị ấy cũng không coi lời cảnh báo của tôi là trò đùa nữa. Vậy có nghĩa là họ sẽ tích trữ đồ. Nói đến đây, tôi cũng không cần hỏi gì nữa. Vậy anh chị đã tích trữ chưa? Bố mẹ chị đã đến siêu thị lớn nhất thành phố rồi. Chị sẽ đi gặp họ ngay bây giờ. Sau đó anh chị sẽ về sống cùng bố mẹ.
Giây tiếp theo, một suy nghĩ táo bạo xuất hiện trong đầu tôi. Tôi vội vàng đi ra ngoài. Bao Tuyết đến như đã hẹn. Sấm sét huỳnh huỳnh, gió gào thét. Tận thế cực lạnh thực sự bắt đầu rồi. Tôi do dự mấy lần, vẫn quyết định dùng thân phận quản lý gọi điện cho bảo vệ ở cổng khu phố. Vừa nhận được thông báo, tuyết rơi đột ngột. Vì phòng bảo vệ không có điều hòa, vì sự an toàn của anh, tạm thời không cần làm nhiệm vụ nữa, đóng cổng khu phố là được. Bảo vệ đang ngây người. Vừa nghe câu này, liền nhanh chóng khóa cửa và về nhà. Tôi nhìn thấy anh ấy qua cửa sổ, mới yên tâm trở lại. Tôi làm thế là có lý do. Một là tôi cứu anh ấy một mạng. Tuyết lớn sẽ bắt đầu sớm thôi và phải rơi rất lâu. Lúc đó anh ấy bị kẹt trong phòng bảo vệ, không ăn không uống, không được sưởi ấm, sẽ không sống được quá 2 ngày. Hai là một khi khóa cổng khu phố, tôi lại càng được đảm bảo hơn, càng an toàn hơn. Rất nhiều người đều phát hiện tuyết rơi rồi, mọi người đều hoang mang. Một bà mẹ trong nhóm chủ hộ khu phố gắn thẻ chị Quyên. Bạn của cô có nói nhiệt độ thấp lần này sẽ đến mức độ nào không? Những thợ lặn cũng đột nhiên nổi lên. Chuyện gì thế này? Tôi hối hận vì đã không nghe lời chị Quyên, đi tích trữ đồ. Tuyết rơi rồi, ngày mai đồ ăn chắc chắn sẽ tăng giá. Họ vẫn rất lạc quan mà cho rằng đây chỉ là một trận tuyết rơi bình thường, thay đổi nhiệt độ bất thường chút mà thôi. Chị Quyên không trả lời, tôi để lại tin nhắn cho chị Quyên. Chị đừng gây chú ý trong nhóm, cho dù chị và anh Cương đã về bên chỗ bố mẹ rồi. Đột nhiên một cơn buồn ngủ ập đến, tôi liền đi ngủ. Giấc ngủ này không ngủ quá lâu, lúc thức dậy mới hơn 7 giờ sáng. Tôi nghĩ có lẽ là vì tôi không thể chờ đợi, muốn biết phản ứng của những người hàng xóm tốt của tôi, nên hưng phấn không ngủ được. Nhưng khi tôi mở điện thoại, người thảo luận không nhiều, ngay cả ả trà xanh và kẻ giả tạo cũng không lên. Nghĩ cũng đúng, buổi sáng ngày lễ, ai lại dậy vào giờ này? Đến cửa sổ, trước mắt là cảnh tuyết rơi dữ dội, đổ từ trên trời xuống. Khắp nơi đều là tuyết trắng. Không ngoài dự đoán, trên đường không có một bóng người. Kiếp trước, tôi ngủ đến buổi chiều thì bị cái lạnh đánh thức. Khi cầm điện thoại lên tính đặt đồ ăn, đọc tin báo tuyết trên điện thoại, tôi mới biết đến trận tuyết lớn này. Điều buồn cười là tôi đã rất phấn khích, gọi ả trà xanh và kẻ giả tạo đi làm người tuyết. Kết quả là đến cửa đơn nguyên, tuyết đã chất đống cả rồi, không thể ra khỏi cửa đơn nguyên được nữa. Nghĩ đến kiếp trước, trái tim tôi đột nhiên nặng trĩu. Sự hận thù cũng dâng lên, nhìn những cột điện trên phố đã ngắn hơn rất nhiều. Tôi gần như hả hê vì điều đó. Gọi điện cho Đường Đó. Để không bỏ lỡ cuộc gọi của người giàu có, Đường Đó sẽ không tắt tiếng điện thoại. Nối máy, là Đường Đó với giọng mái ngủ. Tôi cố tình hoảng sợ kêu: "Cô mau dậy đi, tuyết rơi rồi." "Tuyết rơi rồi sao?" Giống như kiếp trước vậy. Đường Đó lập tức tỉnh táo. "Tuyết rơi thật rồi sao? Ôi, đúng là tuyệt quá." Tôi ngắt lời cô ta, hét lên đầy phấn khích, nhắc nhở cô ta, nhưng bây giờ mới là ngày mồng 1 tháng 10. Cô không thấy thời tiết này bất thường sao? Có gì bất thường chứ? Bây giờ mọi người không chú ý đến bảo vệ môi trường, nhiệt độ bất thường cũng bình thường. Ôi, lạnh quá. Cô ta đứng dậy, đi ra cửa sổ và nhìn ra ngoài. Sau đó, cô ta có hơi nghiêm trọng: "Trận tuyết này có lớn quá không?" Tôi nói lấy lệ vài câu, rồi cúp máy, trở lại giường ngủ tiếp. Tôi lại thức dậy vì đói. Tôi cầm điện thoại lên xem, 11 giờ trưa. Trong điện thoại có cả một đống tin nhắn. Tôi không xem mà đi nấu cơm. Nước, điện, gassy đều còn, máy điều hòa không khí công suất cao vẫn chưa tắt, thêm vào đó làm nớp giữ nhiệt. Vì vậy, nhiệt độ trong nhà vẫn có thể trụ được. 10 phút sau, tôi vừa lướt điện thoại, vừa ăn bát mì trứng thơm ngon, canh nóng ấm bụng. Tôi giống như hoa cỏ khô héo, được tưới tắm mà sống lại. Sau miếng canh ấm cuối cùng, tôi hài lòng đặt bát xuống, ngồi trên ghế và ở một hơi thật to. Sau khi nghỉ ngơi một lát, tôi đi rửa bát. Phải nói rằng, nằm thẳng cẳng, không cần lo lắng việc ăn uống, không cần làm việc kiếm sống. Nó thật sung sướng làm sao. Tôi từ từ làm xong mọi việc, mới về xem điện thoại. Giống như kiếp trước, khắp nơi đều có một chủ đề, tuyết lớn. Một số người vẫn như kiếp trước của tôi, vui vẻ không cần đi làm, nhưng một số người đã ý thức được nguy cơ, bắt đầu kêu không có thức ăn ở nhà, hỏi xem nhà ai có thì bán cho họ. Trong số những người này, có những người thực sự không có gì ăn, cũng có lúc người khác còn chưa ý thức được cuộc khủng hoảng, bắt đầu tích trữ vật tư, lương thực, vì có kinh nghiệm kiếp trước. Tôi không còn xa lạ gì với những tin này nữa, nên lời đọc, lướt điện thoại lung tung. Đột nhiên điện thoại rung lên, có người gửi tin nhắn cho tôi. Tôi mở ra xem là Mạc Xuyến. "Cô đang làm gì ở nhà thế? Sao vẫn chưa trả lời tin nhắn?" Tôi trả lời:
Thức đêm tăng ca rồi. Đang ngủ vẫn nhắn tin à? Tôi hết đồ ăn rồi. Tôi không trả lời, trực tiếp xem camera giám sát ở cửa nhà đó. Phát hiện cô ta và đường đó đã gõ cửa nhà tôi rồi. Tôi không nghĩ họ quan tâm đến tôi. Chỉ là đến vòi tiền thôi. Nhưng rồi tôi chợt nhớ ra một chuyện. Kiếp trước tôi đi siêu thị với họ. Lần đó hai người họ mua không ít. Nói cách khác, khi họ nói với mọi người rằng nhà tôi có thức ăn, họ không thiếu thức ăn. Mà hai người họ cũng biết tôi không bao giờ keo kiệt với họ. Ngay cả khi đồ của họ đã hết, tôi cũng sẽ chia cho họ. Cho nên thức ăn của tôi thực ra cũng chẳng khác gì thức ăn của họ. Trước cuộc khủng hoảng sinh tồn, thức ăn là sự sống. Họ không có lý do gì để phản bội tôi. Ngay cả khi họ rớt tôi vì thức ăn, cũng bình thường hơn hành xáo này. Nhưng ưu điểm của tôi là tôi sẽ không nghĩ về những chuyện tôi không hiểu được. Trải qua một lần sinh tử, những chuyện này đối với tôi không có ý nghĩa gì nữa. Những ngày tới, ngoại trừ thỉnh thoảng tôi mở camera giám sát, quan sát xem kẻ thù của tôi có động tĩnh gì không, thì tôi chỉ cày phim, đọc tiểu thuyết, chơi game. Nhiệt độ thấp chỉ mới bắt đầu. Tất cả mọi người đều lạc quan trước thảm họa này. Nghi tuyết sẽ ngừng rơi. Chính phủ cũng sẽ đến ứng cứu. Chính phủ thực sự cũng đang cứu hộ. Nhưng mục tiêu cứu hộ của chính phủ hiện giờ là điện, là nước, là khí đốt. Những thứ cần thiết khác cho cuộc sống, đặc biệt là khi điện ngừng hoạt động. Người dân không thể dùng điều hòa để sưởi ấm. Rất nhiều người sẽ chết. Ngày nào Trà Xanh và kẻ giả tạo cũng đến tìm tôi. Tôi không để ý đến họ. Họ gõ cửa nhà tôi mấy lần. Đương nhiên sẽ không có ai mở. Hai người họ tức giận rồi. Sao cô lại không để ý đến chúng tôi? Có phải sợ hai chúng tôi tìm cô đòi đồ ăn không? Tôi trả lời một câu. Khó chịu, không thoải mái. Ngày nào cũng ngủ. Bất kể họ hỏi gì, tôi cũng không trả lời nữa. Cứ để họ như vậy. Nhưng tôi thực sự rất vui. Có vẻ như thức ăn của họ đã gần hết rồi. Hôm nay không biết đã bao nhiêu ngày của tận thế cực lạnh. Kể từ khi dịch bệnh bùng phát, tuyết đã rơi liên tục cả tuần rồi. Giữa tuần tuyết có tạm ngừng rơi 2 ngày. Nhưng mọi người còn chưa kịp vui mừng. Nhiệt độ lên tới âm 5-10 độ. Nhưng mới qua mấy ngày lại rơi nữa. Và cứ tiếp tục cho đến bây giờ. Lần này tuyết rơi liền 5 ngày. Tuyết sắp chất thành đống trên tầng 8 rồi. Cứ tiếp tục thế này, Giả Tạo với Trà Xanh trên tầng 9 cũng bị chôn sống thôi. Trong nhóm đang hoảng loạn cả rồi. Có người kêu muốn mở cửa thoát hiểm dẫn lên tầng cao nhất, bởi vì những tầng bị chôn vùi kia thiếu khí, gần như không thở được. Nhưng nếu mở cửa thoát hiểm kia ra, nhiệt độ trong tòa nhà sẽ càng thấp, đặc biệt là những hộ gần mái nhà sẽ càng lạnh hơn. Vì vậy họ kiên quyết không đồng ý. Sau một cuộc tranh cãi, những người ở tầng dưới đành chấp nhận, yêu cầu người tầng trên mở cửa sổ. Mở cửa để không khí vào nhà họ qua cửa sổ. Sau đó đi xuống hành lang vào nhà người khác. Nhưng đề nghị này đương nhiên càng không có ai đồng ý rồi. Người ở tầng dưới hoàn toàn tức giận. Giây tiếp theo, có người cầm dụng cụ muốn lên tầng cao nhất đập cửa thoát hiểm. Nhưng người ở tầng trên cũng không nhường nhịn, trực tiếp cầm reo làm bếp đứng chờ trước cửa thoát hiểm. Mọi thứ sắp đi theo hướng không thể kiểm soát. Nhưng ngay lúc này, tôi liền mở miệng. Đừng tranh cãi nữa, cửa thoát hiểm đó là loại cửa đẩy ra ngoài. Tuyết trên sân thượng dày như vậy, dù có mở khóa, cửa cũng không thể mở ra được. Mọi người nhìn lại, đúng là như vậy. Họ liền lặng lẽ về nhà, thấy tôi ngoi lên. Giây tiếp theo, Trà Xanh và Giả Tạo lại nhắn tin đến. Tôi liếc nhìn, không quan tâm, trực tiếp đứng dậy ôm một đống củi lên tầng, lần lượt đặt vào lò sưởi. Tôi chuẩn bị rượu và diêm. Tôi biết cả khu vực này sẽ mất điện tối nay. Lò sưởi này dùng để nấu ăn và sưởi ấm. Có thể sưởi ấm, cũng có thể nấu ăn. Đột nhiên một cơn đói ập đến. 30 phút sau, tôi ngồi trên ghế sofa và nấu lẩu. Mặc dù thịt cừu đông lạnh trong nồi lẩu không ngon bằng thịt tươi, nhưng cũng được. Thêm chút rượu vang đỏ, vừa đủ mềm thịt cừu. Sau khi ăn uống, tôi lại kiểm tra lại tất cả pin, đèn điện. Cái nào không đủ điện tôi liền sạc ngay. Quả nhiên không đợi đến bình minh thì mất điện. Những cư dân tầng dưới đang khóc lóc. Thực sự rất lạnh. Trên giường tôi đắp chăn dày, mà lộ đầu ra bên ngoài cũng vẫn lạnh đến phát đau. Tôi run rẩy đến trước lò sưởi để châm lửa. Chờ cho đến khi ngọn lửa bùng lên mới cảm thấy thoải mái hơn nhiều. Tôi trốn trong chăn, lướt điện thoại. Cho đến khi ngọn lửa trong lò cháy bùng lên, tôi mới dậy, rửa mặt và nấu ăn. Bữa sáng rất đơn giản, một bát mì trứng thơm phức. Trong lúc ăn, tôi lại tiện tay đăng bài lên trang cá nhân. Nội dung bài viết: trong ngày tuyết rơi dày đặc,
một nồi lẩu và ngon lửa ấm cúng thật phù hợp. Bài này chỉ hiển thị với những người hàng xóm trong khu phố đó. Tiết lớn đã rơi nửa tháng rồi. Thức ăn của mọi người đều chạm đáy rồi. Bạo động kiếp trước chính là bắt đầu từ ngày mất điện. Ảnh vừa được đăng lên, giả tạo liền gọi điện đến. Tôi vứt điện thoại qua một bên, tập trung vào bữa ăn, nhưng vừa ăn sáng xong lại nghe thấy một tiếng động lớn. Giống như có cái gì đó nặng nề rơi trên sân thượng nhà tôi. Tôi đứng hình trước tiếng động lớn này. Nhưng 3 giây sau, cách đó không xa lại có một tiếng động lớn. So với lúc nãy, tiếng này to hơn và xa hơn. Tôi đứng bên cửa sổ nhìn ra ngoài. Ngay bên ngoài khu phố, có thứ gì đó đập vào bãi đất trống đang chờ phát triển. Cách đây không xa. Tuyết quá sâu, thứ đó rơi trong tuyết tôi không nhìn rõ. Chỉ có khói bốc lên từ hố tuyết. Nghĩ đến động tĩnh trên ban công vừa rồi, tôi vừa hoảng vừa sợ, thuận tay cầm cái xẻng bên cạnh cửa. Tôi nhìn qua mắt mèo ra ngoài, nhưng tuyết cao như núi. Tôi nhìn mãi cũng không thấy gì cả. Nhưng không biết rõ là cái gì, trong lòng tôi lại không yên tâm. Nghĩ đi nghĩ lại, tôi giấu một con reo làm bếp trong tay, mở cửa. Cũng phải nhờ tôi 2 ngày nay thỉnh thoảng lên đây dọn tuyết, nên tuyết trên sân giờ không quá sâu. Tôi lấy xẻng, thở hổn hển đào liên tục cả nửa ngày, nhưng lại đào ra một cái đầu người. Lại có một người trên sân thượng tầng 30. Tôi hét nghẹn cả cổ họng, suýt thì ngất đi. Phản ứng đầu tiên của tôi là người này không thể giữ lại. Lấy xẻng xúc tuyết kéo cái đầu kia một chút. Không có phản ứng gì, đây là chớt rồi hay chỉ ngất xỉu. Nhưng rồi tôi bắt đầu đào thật nhanh. Ai quan tâm anh ta chớt hay ngất rồi. Kéo ra đến cạnh sân thượng và ném xuống. Tôi sẽ an toàn. Nhưng ngay khi tôi lật mặt anh ta ra, nhìn rõ một khuôn mặt rõ ràng, đột nhiên một bóng người hiện lên trong đầu tôi. Tôi là người đã chớt một lần rồi. Lý trí nói cho tôi biết, ném anh ta xuống, tôi sẽ hoàn toàn an toàn. Nhưng, người này giống người đó. Tôi không biết anh ta là ai. Làm sao anh ta lại đến được sân thượng của tôi? Nhưng, nếu anh ta là người đó. Giây tiếp theo, tôi đưa ra quyết định. Mà nó, bà đây lại tốt bụng. Nếu lại bị lừa lần nữa, bà đây cũng chịu thôi. Cùng lắm là chớt cùng nhau. Tôi đưa anh ta về phòng tôi. Bắt đầu nghĩ xem phải làm gì với anh ta. Cả nhà chất đầy đồ dùng và củi. Chỉ có phòng tôi ngủ mới ở được. Không có chỗ nào khác để ngủ. Suy đi tính lại, tôi đặt một chiếc chăn bông dày trước lò sưởi, rồi kéo anh ta lên chăn bông. Tôi lấy hộp thuốc và kéo. Hesi, thử thôi chứ biết sao giờ. Không cứu được cũng không thể trách tôi. Tôi lấy ra chút cồn và bắt đầu xử lý vết thương của anh ta. Đổ cồn lên. Anh ta đang hôn mê liền trực tiếp hét lên. Mặt anh ta trắng bệch, mắt hơi mở. Tôi là người dễ bị mồ mả nhà anh lừa đây. Giờ tôi sẽ trị thương cho anh. Tôi cảnh cáo anh đừng động đậy. Còn động đậy nữa, tôi sẽ ném anh ra ngoài cho anh chết cóng. Không biết có phải bị tôi dọa sợ không? Anh ta thật sự không nhúc nhích. Việc băng bó vết thương, tôi thực sự rất có kinh nghiệm. Nhầm cái là bắt đầu băng bó. 30 phút sau, vết thương đã được xử lý xong. Nhưng đợi tôi xong việc quay lại. Được lắm tên này, người ta lại nhắm mắt không lên tiếng nữa. Được, tôi thừa nhận rồi.